Đó, đã lắm nha cô chú chị mình ơi. Phà luôn nè. Đó, bóng loáng luôn nè cô chú chị mình. Đây là địa chỉ cơ sở của bên em ha, 426 Tô Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Đó, Hoàng Vinh nha cô chú anh chị mình. Lúc nào em Vinh cũng quay và chiếu cơ sở rõ ràng như vậy để khẳng định với cô chú chị mình là em bán hàng luôn có trách nhiệm bảo hành và bảo trì ha. Đó, vô tham quan kho em nha cô chú chị mình. Đó. Thì máy móc nè, em để trong kho nè. Còn đây là cái khu mà em sửa chữa nè. Tiền thân của em là biết sửa chữa máy, nên cái phần mà bảo hành bảo trì của em á, thì nó sẽ tốt hơn các shop khác ha. Đó, hôm nay em giới thiệu đến cô chú anh chị mình là cái mẫu Kobe 315A đời mới nhất, chính hãng 100% ha cô chú chị mình. Đó, máy này được bảo hành là 3 năm và bảo trì vĩnh viễn ha. Em về rất là nhiều nha cô chú chị mình. Rồi bây giờ là cùng theo em review cái mẫu máy hàng mít này nha. Rồi vô kho em cô chú mình ơi, máy hàng Kobe 315A Nhật Bản đời mới nhất và sử dụng công nghệ là inverter, nghĩa là tiết kiệm điện hơn cô chú chị mình. Đây là mẫu máy Kobe chính hãng 100%, cơ sở em lúc nào cũng quay rõ ràng ngay từ đầu để khẳng định với cô chú chị mình em bán hàng chính hãng và bán hàng luôn có bảo hành bảo trì so với là những nơi không có địa chỉ cơ sở rõ ràng nha. Thì mẫu này là đa tính năng, thì đi theo máy thì nó sẽ có dây súng mít nè cô chú chị mình, rồi dây hàng que nè và dây kẹp mát nè, rồi mặt nạ hàng và chổi vệ sinh mối hàng, đi theo máy là như vậy ha. Rồi giá cả thì mẫu này trên thị trường á, nhiều nơi bán rất là cao, em Vinh bán cam kết với cô chú chị mình là rẻ hơn 2 đến 300 ngàn trên một máy so với các shop khác ha cô chú chị mình. Đây là mẫu máy Kobe chính hãng 100%, thì nó sẽ có một cái tem chống giả trên này. Tem này là tem chống giả và kim luôn kích hoạt bảo hành điện tử nha cô chú chị mình ơi. Thì mẫu này á, là Kobe Nhật Bản MIT 315 và sử dụng công nghệ là inverter, là tiết kiệm điện ha cô chú chị mình ơi. Máy đa tính năng á, thì nó sẽ có biểu hiện cho mình trên cái mặt đồng hồ nè, là chức năng tích nè, chức năng mít nè và chức năng que nè. Que là mình hàng cầm cái kìm que mình hàng như bình thường thôi. Đó, mình muốn chuyển đổi các tính năng thì bấm cái nút này, đèn sáng và chế độ nào là mình hàng đúng tính năng đó nha. Máy thì nó sẽ có cái chữ pháp file feeding nè, cái nút này là tua dây nhanh nha cô chú mình, chỉ có đời mới nhất mới có chức năng này thôi nha. Đó, Kobe chính hãng 100%. Đó, hai núm vặn dòng hàng, núm này là chỉnh ampe dòng hàng và chỉnh tốc độ ra dây. Đó, cái tem này á, là nó hay lắm nha cô chú mình check cái mã QR nè, mã QR đó cũng là ra nguồn gốc xuất xứ của máy và giá cả của máy luôn nha cô chú chị mình ơi. Máy thì nó sẽ có 3 cọc hàng riêng biệt nè, dây hàng mít nè, dây hàng que và dây kẹp mát, đó đến từ công ty Kobe, thương hiệu Kobe Nhật Bản ha cô chú chị mình ơi. Thì giá thì chỉ có 1.890.000 thôi. Đó, 1.890.000 so với các nơi khác bán tầm cỡ 2 triệu mấy đó, em Vinh bán rẻ nhất thị trường luôn nha. 1.890.000 mà em còn tặng thêm là một cái nón hàng trị giá 300.000 nữa. Rồi em tặng là hai cuộn dây hàng, đó mỗi cuộn 150, hai cuộn là 300.000, đó là hết 600.000 tiền quà rồi. Rồi em tặng thêm là bao tay 50.000 nè, rồi sáp hàng 50.000 nè, rồi 5 bét hàng 20 khí 50.000 và một cái kẹp mát 50.000 nữa, thì tính ra là tới 800.000 tiền quà. Khi mua cái máy chỉ có 1.890.000, 1.890.000 mà tặng tới 800.000 thì tính ra nó còn có 1 triệu một máy rồi cô chú chị mình. Kobe 315A cam kết với cô chú chị mình luôn, em rẻ nhất thị trường và quà tặng nhiều nhất thị trường, bảo hành lâu nhất thị trường. Đó, giá rẻ đó, mua hàng thì ủng hộ em Vinh nha. Kobe 315A trong cái dịp cuối năm này nha cô chú mình ơi, em xả kho thời gian có hạn thôi nha. Rồi bây giờ em Vinh sẽ lấy cái cuộn dây và gắn vào máy và đi hàng thử cho cô chú mình xem là cái mẫu này nó dễ hàng như thế nào nha, cùng theo em Vinh nha. Thử nha cô chú chị mình ơi, em có 3 vật liệu nha. Sắt inox nè, sắt dày nè và có sắt hộp nữa nha cô chú chị mình ơi. Em sẽ hàng trên 3 vật liệu này luôn. Rồi em lấy con máy này ra và cắm điện lên nha cô chú chị mình ơi. Đó, cắm điện lên. Rồi đèn sáng rồi nha. Thì mình chuyển sang chế độ là MIG giùm em, là mid đó. Đó, còn MMA là tích, cái này là tích nè, bấm một cái nữa là que nè. Bây giờ em đang cần máy hàng mid 1.0 thì em để qua chế độ này ha. Rồi em dỡ hộp máy lên và gỡ những cái này ra, rồi em gắn vô nha anh chị mình ơi. Cái chỗ này đó là đưa cái cuộn dây 1 kg vô đây nè. Đó, cái cần này nhớ gạt xuống rồi giùm em và dỡ cái cần này lên. Nó có bánh răng 1.8, 1.0 và 0.8 thì mình đưa cái bánh răng 1.0 ra ngoài nha cô chú mình ơi. Rồi bây giờ em sẽ gắn cái cuộn dây mít 1 kg vô. Đó, mình gỡ cái cuộn dây 1 kg ra, rồi cái này á, là nó hơi cong cong là mình cắt bỏ đi. Đó, rồi mình đưa vô giùm em nha. Anh chị mình tuyệt đối á, là đừng có đưa vô như vậy, ráp nó khó lắm, cứ làm theo cách của em nè. Đó là đưa cái dây vô, xỏ vô, sau đó là mình xỏ vô qua bánh răng, rồi từ bánh răng mình đẩy lên qua cái lò xo là mình gắn nó dễ dàng cực kỳ luôn. Đó không,
thao tác dễ không? Rồi ra tới đây tầm cỡ 5 phân giùm em nha. Rồi gạt cái cần này xuống, rồi đẩy cái cần này lên đó, rồi đưa sau đó mình chốt cái cuộn dây này vô cái cốt là mình làm được thôi nha anh chị mình ơi. Rồi đưa cái miếng đen này vô, rồi đưa cái lò xo vô, rồi đưa cái con tán vô, làm theo thứ tự giống như em như vậy nè nha cô chú mình ơi. Rồi bây giờ là đưa con ốc vô là mình ráp xong rồi nha anh chị mình. Đó, rồi mình đừng có siết chặt quá, mình cũng đừng siết lỏng quá nha. Đó, như vậy là ok nè. Đó, rồi bây giờ em lấy cái dây hàng mít ra nha anh chị mình ơi. Dây hàng mít á thì mình có cái lỗ này nè, mình chọt nó vô nha. Đó, rồi còn có dây nhỏ nhỏ gắn trên đây nè, mình gắn lên trên cái miếng này. Cái dây này người ta gọi là dây tín hiệu nha. Đó, bóp còi là quay, dây nó quay nè anh chị mình ơi. Đó, mình phải đưa đúng vô bánh răng nha. Đó, em bóp còi là dây nó quay nè. Đó, còn mà mình muốn nhanh hơn á thì mình bấm cái nút Fast Forwarding nè, là dây nó tua nhanh hơn luôn. Đó. Đó. Đó, ra tới đây là ok nha anh chị mình ơi. Đó, rồi cắt bớt đi, nó dài tầm cỡ 1 phân. Rồi bây giờ nè, kẹp mát nè, mình kẹp qua cái hình kẹp mát nha. Đó, gắn đúng cái kẹp mát. Rồi bây giờ em hàn nha anh chị mình ơi. Rồi bây giờ em sẽ hàn trên hai cái miếng sắt hộp mỏng như thế này. Đó, rồi, camera đứng đây đi. Rồi em hàn nha. Rồi em kết nối vô nha anh chị mình ơi. Kẹp mát thì mình kẹp vô cái bàn nha. Rồi kết nối hai miếng này vô nhau nha, bằng dòng hàn tầm cỡ 100 120 đi, nó tới 300 lần nhưng mà em hàng 120 đi, đồ ngấu rồi tới ở giữa đi, rồi dứt nha. Đó là một đầu nè, ăn này nè, hai đầu ăn nè, rồi em kéo nè. Rất là ngọt ngào luôn nha cô chú mình ơi. Đó, đã lắm cô chú chị mình ơi. Đó bây giờ em gõ ra cho cô chú chị mình xem nha. Hàng mít nó rất là dễ hàng luôn. Đó, đã không cô chú chị mình ơi. Mối hàng nè, đó đẹp lắm nha, vảy cá luôn nè. Đó mà em kéo nó nhẹ nhàng lắm nha cô chú chị mình ơi. Rồi bây giờ em sẽ hàn trên cái miếng sắt dày nha. Đó, nối miếng sắt dày lại nhau nha. Đó, sắt này á, là nó dày bằng cái bàn luôn nè cô chú chị mình ơi. Đó bây giờ em hàn hai cái này dính lại nhau nha. Rồi em vặn dòng hàn cao lên nha, rồi độ ngấu sâu luôn. Đó rồi em hàn nha anh chị mình ơi. Đó, một đầu nè, hai đầu nè, rồi kéo nha. Đó đã lắm nha cô chú chị mình ơi. Phà luôn nè. Đó rất là đã nha anh chị mình ơi. Rồi em kiểm tra cái mối hàn nè, mối miếng trên miếng sắt dày nha. Đó, bóng loáng luôn nè cô chú chị mình, trên miếng sắt dày nha, con máy Kobe 315K 35A này nha. Đó rất là đẹp nha anh chị mình ơi. Đó thấy không, vảy cá nè, đó trên miếng sắt dày nha. Đó rất là cứng cáp nha anh chị mình ơi. Đó em gõ ra, đó, mới có một đầu thôi mà cứng lắm. Đó rồi bây giờ em hàn inox nha anh chị mình. Đó cái cuộn dây mà em tặng cho anh chị mình đó là vừa hàn sắt dày được, vừa hàn inox được luôn nha. Đó cái miếng inox á, thì em lấy cái 500 nè, em hít cho anh chị mình xem nha.
đó. Như sắt á, thì 500 nó sẽ dính nè, đó. Còn inox là 500 nó không có dính đó. Rồi em hàng nha anh chị mình ơi, inox mỏng thì em để 100 thôi đó, 110 đi, rồi em dứt nha. Đó, một đầu nè, hai đầu nè, hàng đã lắm nha anh chị mình ơi. Đó, inox nè, đó đã không, nói chung là nó mượt mà lắm, đỏ lưng rồi đó, phẳng lì luôn đó. Đập cái lớp thuốc ra là hàng inox là ngon lành luôn nha anh chị mình ơi. Đó, nói chung là nó đủ chức năng hết nha anh chị mình. Đó, bây giờ em hàng que cho anh chị mình xem nha. Đó, hàng mít rồi hàng tích rồi, bây giờ hàng que nha. Đó, hàng que thì em cứ cắm cái kìm que này vô đây là được thôi. Đó, được. Đó, chuyển sang chế độ MMA. Đó là dứt thôi anh chị mình ơi. Em lấy cái que hàng em hàng nha. Đó, đây em có cái đũa 3 ly 2 nè, em lấy em hàng trên cái đũa 3 ly 2 đi nha. Đũa này là đũa lớn nha anh chị mình ơi, nó khác đũa 2 ly 6 nha. Đó, rồi em hàng trên miếng sắt dày này luôn. Đó, rồi đây là nó hở một hở là rất là to nè anh chị mình ơi. Em dứt luôn nha anh chị mình ơi, vặn dòng hàng cao lên nha. Đó, hàng nha anh chị mình. Đó, đưa vô là ăn liền nha anh chị mình. Đó, đã lắm. Rồi hàng nha. Cái que hàng nó ngấu lắm nha cô chú chị mình ơi, nó đã, trời ơi. Đó, phê lắm nha anh chị mình ơi. Hàng que nó cũng ngon mà hàng mít nó cũng ngon nha anh chị mình. Đó, đã phà luôn. Ô, trời ơi, mối hàng nó đã gì đâu luôn. Kobe 315 quá mạnh mà quá ấy luôn anh chị mình ơi. Đó, rồi bây giờ em gõ cái mối hàng ra nha anh chị mình ơi. Đó, nó văng mà cháy bao tay luôn à. Đó, mối hàng đã lắm. Đó, em gõ cái lớp thuốc này ra nha. Đó, anh chị mình thấy không, gõ nhẹ nhàng ra thôi là nó ra liền rồi, đã không. Đó, vảy cá luôn mà mối hàng nó to, nhìn đã lắm nha anh chị mình ơi. Đó, một con máy Kobe Nhật Bản bảo hành 3 năm, quá xịn sò luôn nha anh chị mình ơi. Đó, còn anh chị mình là muốn hàng đồ mỏng á, dễ lắm, cái để số 62 nè, để qua cái này nè, chỉnh cho nó mỏng xíu lại là mỏng hàng tôn ấy được luôn nha anh chị mình ơi. Rồi, video em cũng đến đây là kết thúc nha. Cảm ơn cô chú chị mình đã theo dõi video nha. Rồi, một cái máy quá ok rồi cô chú chị mình ơi, máy hàng Kobe 315A chính hãng nha cô chú chị mình ơi. Thì mẫu này em vừa hàng mít nè, vừa hàng que nè, vừa sắc dày sắc mỏng, nói chung là hàng tuyệt vời luôn. Mà giá bây giờ là em rẻ nhất thị trường rồi nha cô chú chị mình, chỉ có 1.890.000 thôi cô chú chị mình ơi, rất là rẻ nha cô chú chị mình ơi. 1.890.000 mà em tặng cô chú chị mình đó là một cái nón hàng nè, rồi nón này là trị giá 300.000 rồi, hai cuộn dây hàng nè, mỗi cuộn trị giá 150 nè, là hai cuộn là hết 300 nữa là 600.000 tiền quà rồi. Rồi em tặng là một đôi bata da 50.000 nè, một hộp sắp hàng 50.000 nè, rồi 5 bét hàng 20 kg 50.000 nè, rồi một cái kẹp mát 50.000 nữa, thì tính ra cái máy này em tặng tới 800.000 tiền quà. Cô chú chị nào mà không lấy nón thì có thể đổi lấy kính điện tử cũng được luôn nha. 1.890.000 mà tặng tới 800.000 tiền quà thì tính ra con máy này nó còn có hơn triệu một chút à. Em còn bao ship nữa thì tính ra nó còn có triệu một máy à cô chú chị mình, rất là rẻ cho một cái mẫu Kobe 315A nha. Tất cả các máy em đều bỏ thêm que hàng để mình thử trước, thử thấy ok, thấy ưng ý rồi mình mới trả tiền cho shipper. Đi theo máy thì có dây súng mít nè, rồi dây hàng que nè, rồi dây kẹp mát nè, rồi mặt nạ hàng nè, rồi chổi vệ sinh mối hàng nữa nè. Mà chọn bộ có 1.890.000 là quá rẻ nha cô chú chị mình ơi. Mua hàng thì liên hệ em bên cái số ngay góc màn hình nè, 0932617966 nha. Máy này được bảo hành 3 năm và bảo trì trọn đời nha cô chú chị mình. Cơ sở em lúc nào cũng quay rõ ràng nên khẳng định với cô chú chị mình, bán hàng luôn có trách nhiệm bảo hành và bảo trì. Nếu như bán hàng mà sai, bán hàng không bảo hành không bảo trì thì nhiều anh chị đã tới đây tìm em rồi. Có rất là nhiều shop trên thị trường bán hàng là có cái tình trạng đó nha cô chú chị mình, nên cô chú chị mình cũng phải tìm hiểu kỹ là cái shop đó có uy tín hay không nha. Rồi video em cũng dừng tại đây nha cô chú chị mình ơi. Mua hàng thì ủng hộ em Vinh nha. Em Vinh cũng xin chào và kính chúc cô chú chị mình là thật nhiều sức khỏe nè, và mua được một con máy ưng ý nha. Rồi em xin chào nha.